muốn làm gì? Thôi ơi cứ đi đi, đừng hỏi mong nữa. Anh hay không yêu mình đâu mà đang mua phá Zalo. Quyền mình chắc là không, vì em đã thấy ai biết không yêu anh thật lòng. Em sẽ chờ mà, em không có anh đi. Trong cuộc đời sóng gió có mối đẹp thì ai? Anh cứ không thể đợi, em nói hết cho ai? Em sẽ không yêu anh mà. Đêm hôm nay sao quá trời.